cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma đào mộ lấy vàng. Ở làng Hắc Yên có một nghĩa địa cổ nằm sâu trong rừng rậm, nơi từng là bãi chiến trường thời phong kiến. Người dân kể rằng nhiều tướng lĩnh giàu có đã mang theo vàng bạc xuống mồ, nhưng ai dám đào lên đều gặp kết cục thảm khốc. Dũng, Nghĩa, Lâm và Toàn là 4 thanh niên trong làng, túng quẫn vì thua bạc nên quyết định tìm đến nghĩa địa để đào mộ lấy vàng. Dẫn đường cho họ là ông Kiệt, một gã đào mộ chuyên nghiệp từng vào tù vì trộm hài cốt. Ông ta nói rằng đêm nay là thời điểm tốt nhất để hành động, vì trời không trăng, ma quỷ sẽ khó thấy được con người. Cả nhóm tiến vào rừng lúc nửa đêm, đèn pin soi lờ mờ giữa những bia mộ rêu phong. Không khí lạnh lẽo, mùi đất ẩm và hương nhang từ những ngôi mộ cũ khiến ai nấy rợn tóc gáy. Đến một gò đất lớn, ông Kiệt ra hiệu dừng lại, chỉ tay vào một ngôi mộ đá nứt nẻ, nói rằng đây là nơi chôn một phú hộ giàu có nhất vùng ngày xưa. Dũng và Nghĩa hì hục đào, trong khi Lâm và Toàn căng mắt canh chừng. Gió bỗng nổi lên từng cơn, rít qua những hàng cây như tiếng ai đó than khóc. Bàn tay Nghĩa bỗng chạm phải một vật cứng. Hắn reo lên, bảo Lâm cạy nắp quan tài. Nắp bật ra, một thứ mùi hôi thối sộc lên. Bên trong là một bộ hài cốt mặc áo gấm đã mục nát. Đáng sợ hơn, hai hốc mắt trống rỗng như vẫn nhìn chằm chằm vào kẻ trộm mộ. Giữa bộ xương có một hộp gỗ chạm khắc tinh xảo. Ông Kiệt vội chộp lấy, miệng lẩm bẩm rằng đây chính là kho báu. Toàn đưa tay định mở hộp, nhưng ngay lúc đó, một tiếng cười khẽ vang lên từ lòng đất. Cả nhóm sững người. Dưới chân họ, đất bỗng nứt ra từng khe nhỏ. Bàn tay xương sầu từ trong quan tài chợt cử động. Một cơn gió lạnh quét qua, làm tắt ngấm mọi ánh đèn pin. Trong bóng tối có tiếng rên rỉ khe khẽ, rồi tiếng bước chân lạo xạo trên lá khô. Lâm hoảng hốt quay đầu bỏ chạy, nhưng chân vừa nhấc lên đã bị một thứ gì đó kéo lại. Cả nhóm hét lên kinh hãi, trong khi bóng đen từ từ bò ra khỏi quan tài. Lâm gào lên khi cảm nhận rõ ràng một bàn tay lạnh ngắt đang siết chặt cổ chân mình. Hắn giãy giụa nhưng càng vùng vẫy, thứ đó càng kéo mạnh hơn, lôi hắn sát lại mép quan tài. Trong ánh sáng lờ mờ, một gương mặt trắng bệch dần hiện ra. Đó không phải hộp sọ khô khốc, mà là khuôn mặt của một người chết chưa lâu, với đôi mắt đục ngầu mở trừng trừng, miệng mấp máy như đang nói điều gì đó. Dũng tái mét mặt, lao đến kéo Lâm ra, nhưng ngay lúc đó, từ lòng đất xung quanh, hàng loạt bàn tay đen đúa vươn lên, chụp lấy chân tay bọn họ. Nghĩa la lên thất thanh, giãy giụa để thoát thân. Toàn vung cuốc chém loạn xạ, nhưng mỗi nhát cuốc đều trượt trong không trung, như thể những thứ kia chỉ là ảo ảnh. Ông Kiệt run rẩy ôm chặt chiếc hộp gỗ, miệng lắp bắp cầu khấn điều gì đó. Bất chợt, hộp gỗ trong tay ông ta rung lên, phát ra âm thanh như tiếng kim loại va vào nhau. Rồi nắp hộp tự bật mở. Bên trong không có vàng, chỉ có một miếng ngọc bội màu máu, khắc hình một con mắt trừng trừng đáng sợ. Ngay khi ánh mắt ông Kiệt chạm vào miếng ngọc, một tiếng hét chói tai vang lên từ lòng đất. Cả khu nghĩa địa rung chuyển dữ dội, như có thứ gì đó khổng lồ đang trỗi dậy từ sâu bên dưới. Toàn tái mặt, hoảng loạn hét lên chạy trước, mặc kệ đồng bọn. Dũng, Nghĩa và Lâm cũng cắm đầu tháo chạy theo. Chỉ có ông Kiệt đứng chết chân, ánh mắt dại đi như bị thôi miên bởi miếng ngọc. Một bóng đen cao lớn bỗng xuất hiện sau lưng ông ta, vươn tay ôm chặt lấy ông. Khi cả nhóm quay đầu lại, chỉ kịp thấy ông Kiệt bị kéo tụt xuống lòng đất, miệng há hốc nhưng không kêu nổi một tiếng nào. Mặt đất khép lại ngay lập tức như chưa từng có gì xảy ra. 4 người còn lại chạy thục mạng khỏi khu mộ, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Đến khi ra khỏi nghĩa địa, họ mới nhận ra Toàn đã biến mất. Dũng, Nghĩa và Lâm lao ra khỏi nghĩa địa, tim đập thình thịch như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Chạy được một đoạn, cả ba mới nhận ra Toàn không còn đi cùng. Họ đứng lại, mặt cắt không còn giọt máu, đưa mắt nhìn nhau. Lâm hoảng loạn lắp bắp: Toàn đâu rồi? Lúc nãy nó vẫn chạy ngay phía trước mà. Nghĩa thở dốc, đưa tay quệt mồ hôi lạnh trên trán. Trong lòng hắn dâng lên nỗi sợ hãi khủng khiếp. Nghĩa địa rộng lớn, tối đen như hũ nút. Nếu Toàn bị lạc lại trong đó, không biết giờ này hắn còn sống hay không. Dũng nghiến răng, cố lấy lại bình tĩnh. Giờ quay lại tìm nó hay sao? Câu hỏi khiến ai nấy rùng mình. Quay lại nghĩa địa giữa đêm khuya khi mà những thứ kinh hoàng vừa xảy ra ư? Nhưng bỏ mặc Toàn ở đó thì cũng chẳng ai dám về nhà. Lâm lắc đầu quẩy quẩy: Tao không quay lại đâu. Lúc nãy tao thấy rõ ràng có thứ gì đó bò ra từ quan tài.
Không phải người đâu. Dũng gằn giọng. Vậy mày định để Toàn chết một mình trong đó á? Lâm im bặt, ánh mắt tràn ngập sợ hãi. Nghĩa cũng không khá hơn. Trong đầu hắn, cảnh tượng ông Kiệt bị kéo xuống lòng đất vẫn còn nguyên vẹn. Không ai muốn quay lại nơi ấy. Nhưng rồi một tiếng hét vang lên giữa khu rừng. Là giọng Toàn. Cả ba giật bắn mình. Tiếng hét yếu ớt, đứt quãng, vọng ra từ hướng nghĩa địa. Như thể Toàn đang gào lên trong tuyệt vọng, cầu cứu giữa cõi âm ti. Dũng nghiến răng, rút con dao găm trong túi ra, nói dứt khoát. Đi cứu nó. Không thì sáng mai chúng ta cũng chẳng dám nhìn mặt người nhà nó. Nghĩa và Lâm nuốt khan, rồi cũng lặng lẽ đi theo. Ba người lần mò trong bóng tối, quay lại nghĩa địa. Mọi thứ vẫn yên lặng đến rợn người. Gió rít qua những bia mộ cũ kỹ, tạo thành những âm thanh ghê rợn. Họ lần theo tiếng kêu, đi sâu hơn vào khu vực phía trong. Và rồi cả ba khựng lại. Toàn đang quỳ sụp trước một ngôi mộ lớn, đầu cúi gằm xuống, toàn thân run rẩy. Ngay trước mặt hắn là chiếc hộp gỗ của ông Kiệt, bị vứt chỏng chơ trên đất, miếng ngọc bội màu máu bên trong phát ra ánh sáng lập lòe quỷ dị. Dũng tiến lại gần định kéo Toàn dậy, nhưng khi hắn chạm vào vai bạn, Toàn đột ngột quay phát lại. Dũng hét lên kinh hoàng, mắt Toàn trắng dã, không còn tròng đen. Miệng hắn nứt toạc ra, rỉ máu nở một nụ cười quái dị. Mày bỏ chạy nhanh thế, sao quay lại? Giọng nói của Toàn méo mó, vang vọng như có nhiều người cùng nói một lúc. Lâm và Nghĩa hét lên, lùi lại. Toàn bật cười khanh khách, tiếng cười sắc lạnh đến rợn người. Hắn đưa tay chộp lấy Dũng, bàn tay gầy gò nhưng siết chặt như gọng kìm sắt. Dũng vùng vẫy, nhưng sức lực của Toàn lúc này mạnh khủng khiếp, như thể hắn không còn là người. Nghĩa hoảng loạn chộp lấy chiếc cuốc gần đó, giơ lên cao rồi bổ thẳng xuống cánh tay Toàn. Phập, máu đen phun ra nhưng Toàn không hề buông tay. Hắn rít lên một tiếng chói tai, rồi nhảy vọt về phía sau như một con thú hoang. Cả ba chỉ kịp thấy bóng hắn lao vút vào rừng sâu, biến mất hoàn toàn trong màn đêm. Không ai dám đuổi theo. Họ nhìn nhau, mặt mũi trắng bệch, tim vẫn đập điên cuồng vì kinh hãi. Lâm lắp bắp. Nó không còn là Toàn nữa. Dũng siết chặt con dao trong tay, hàm răng nghiến lại. Đi khỏi đây thôi. Cả ba cắm đầu chạy ra khỏi nghĩa địa, lần này không dám ngoái lại. Khi vừa ra khỏi khu rừng, họ thấy trời đã bắt đầu hửng sáng. Không ai nói một lời nào, tất cả đều thở dốc, tim đập liên hồi. Nhưng ngay khi họ tưởng rằng đã thoát khỏi cơn ác mộng, một giọng nói khẽ khàng, lạnh lẽo vang lên ngay phía sau lưng. Chạy rồi mà còn quay lại à? Dũng, Nghĩa, Lâm cứng đờ người. Từng sợi tóc gáy dựng đứng, cả ba từ từ quay đầu lại. Trước mặt họ, Toàn đứng đó. Vẫn là khuôn mặt quen thuộc, nhưng đôi mắt hắn vẫn trắng dã, nụ cười quái dị vẫn nở trên môi. Tao vẫn còn đây mà. Cả ba đồng loạt hét lên, rồi cắm đầu bỏ chạy khỏi bãi đất trống, lao về phía làng như những kẻ điên loạn. Nhưng dù có chạy bao xa, dù có cố gắng đến mức nào, tiếng cười của Toàn vẫn vang vọng sau lưng, không hề xa dần. Cả ba chạy thục mạng về làng, hơi thở đứt quãng, chân như muốn khuỵu xuống. Cảnh vật hai bên mờ ảo, trời đã gần sáng, nhưng ánh sáng lờ mờ không làm vơi đi nỗi sợ hãi trong lòng họ. Dũng không dám ngoái lại, nhưng hắn vẫn nghe rõ tiếng cười man dại của Toàn vang lên sau lưng, mỗi lúc một gần hơn. Hơi lạnh ghê rợn tỏa ra sau gáy, khiến da đầu hắn tê dại. Chạy được một đoạn, cả ba lao thẳng vào nhà cụ Tám, thầy mo già nhất làng, người được đồn rằng biết trừ tà. Dũng đập cửa điên cuồng, miệng hét đến khản giọng. Cửa bật mở, cụ Tám đứng đó, ánh mắt sắc lẹm nhìn họ. Tụi bay đã động vào cái gì trong nghĩa địa? Lâm ngã quỵ xuống, thở hổn hển, giọng run rẩy kể lại mọi chuyện. Đến khi nhắc tới chiếc hộp gỗ và miếng ngọc bội màu máu, gương mặt cụ Tám trầm hẳn xuống. Ngọc trấn quỷ. Ba người hoảng hốt nhìn nhau. Nghĩa lắp bắp hỏi. Cụ nói gì? Cụ Tám chậm rãi bước vào trong, ra hiệu cho cả ba theo vào. Căn nhà gỗ chật hẹp, ánh đèn dầu lập lòe, càng làm không gian thêm u ám. Cụ rút từ tủ ra một quyển sách cũ kỹ, lật dở trang giấy đã ố vàng. Ngọc trấn quỷ là vật dùng để phong ấn một thứ gì đó. Một khi phong ấn bị phá, quỷ dữ sẽ trỗi dậy. Dũng tái mặt, nghĩa là ông Kiệt đã lấy thứ đó ra khỏi mộ. Cụ Tám gật đầu, và bây giờ thứ bị phong ấn đã nhập vào thằng Toàn, nó không còn là người nữa. Không khí đặc quánh lại, nghẹt thở đến mức ba người không ai dám lên tiếng. Tiếng cười ma quái của Toàn vẫn vọng đến từ xa, mỗi lúc một gần hơn. Bất chợt cánh cửa gỗ rung lên bần bật. Một giọng nói kéo dài méo mó vang lên mà. Lâm hét lên, nép sát vào vách tường. Nghĩa siết chặt con dao trong tay, tay run lẩy bẩy. Cụ Tám lặng lẽ rút ra một bọc vải nhỏ, mở ra bên trong là một nắm bùa chú màu vàng nhạt.
Giữ chặt lấy, đừng để nó vào nhà. Cánh cửa rung lên dữ dội hơn. Dũng cắn răng, lao tới giữ chặt then cửa. Một lực mạnh đến điên cuồng đập vào từ bên ngoài, khiến cả căn nhà rung chuyển. Mở ra đi, mày tưởng trốn được sao? Giọng nói của Toàn kéo dài, vặn vẹo như có hàng trăm người cùng thì thào. Cụ Tám nhanh chóng đặt một bát nước trước cửa, đốt 3 lá bùa rồi niệm chú. Khói từ bùa bay lên nghi ngút, hòa vào không khí lạnh lẽo. Bên ngoài tiếng cười của Toàn bỗng im bặt, không gian chìm trong sự tĩnh lặng chết chóc. Dũng, Nghĩa, Lâm nín thở, từng giây trôi qua nặng nề như thể thời gian ngưng đọng. Rồi đột nhiên, rầm, cánh cửa bung ra. Một cơn gió lạnh thổi ào vào nhà, thổi tắt cả ngọn đèn dầu. Dưới ánh sáng lờ mờ, Toàn đứng lặng lẽ trước cửa. Khuôn mặt hắn trắng bệch, đôi mắt trống rỗng. Miệng hắn nhếch lên thành một nụ cười méo mó. Tao tìm thấy tụi mày rồi. Dũng thét lên, lao tới vung dao chém thẳng vào người Toàn. Nhưng lưỡi dao xuyên qua cơ thể hắn như thể chỉ chém vào không khí. Toàn bật cười, giơ một bàn tay dài ngoằng về phía Dũng. Một sức mạnh vô hình bóp chặt cổ hắn, nhấc bổng lên khỏi mặt đất. Dũng quậy đạp, mắt trợn trắng. Hắn cảm thấy hơi thở bị rút cạn, cổ họng tắc nghẹn. Cụ Tám nhanh chóng rắc muối và gạo lên sàn, vẽ một vòng tròn bằng bột trắng rồi niệm chú. Một tiếng gầm rú chói tai vang lên. Toàn rít lên giận dữ, thân hình hắn co giật dữ dội. Làn da hắn bắt đầu rạn nứt, lộ ra những vết đen thâm xì bên dưới. Cụ Tám hô lớn, đưa miếng ngọc bội đây. Lâm run rẩy lôi miếng ngọc ra khỏi túi, ném về phía cụ Tám. Cụ đón lấy, siết chặt rồi nhanh chóng đặt lên bàn, lấy dao khắc lên bề mặt ngọc một ký tự cổ. Miếng ngọc lập tức phát sáng rực rỡ. Toàn rú lên một tiếng kinh hoàng. Cơ thể hắn giật mạnh rồi đột ngột bốc cháy thành ngọn lửa xanh kỳ dị. Dũng rơi bịch xuống sàn, ho sặc sụa. Nghĩa và Lâm lùi lại, mắt mở to khi thấy Toàn quằn quại giữa không trung. Ánh lửa bao trùm toàn thân hắn, thiêu đốt từng thớ thịt để lộ ra bộ xương khô phía trong. Toàn hét lên lần cuối, rồi hắn tan biến. Không gian trở lại tĩnh lặng. Cụ Tám thở dài, đặt miếng ngọc bội vào trong hộp gỗ, niêm phong lại bằng bùa chú. May mà chưa quá muộn. Dũng, Nghĩa, Lâm vẫn còn chưa hoàn hồn. Họ nhìn quanh như thể sợ Toàn có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Cụ Tám nhìn họ, giọng trầm xuống. Đây chưa phải là kết thúc. Các người đã chạm vào thứ không nên chạm. Oán khí vẫn còn và nó sẽ không dễ dàng buông tha. 3 người nhìn nhau rùng mình. Gió lạnh vẫn rít lên từng hồi bên ngoài. Căn nhà cụ Tám im lặng đến đáng sợ. Nghĩa, Dũng và Lâm ngồi bệt dưới sàn, mồ hôi túa ra lạnh buốt. Họ nghĩ mọi chuyện đã kết thúc, nhưng cụ Tám vẫn chưa tỏ vẻ an tâm. Đôi mắt cụ nhìn chằm chằm vào miếng ngọc bội trong tay, vẻ mặt đầy lo âu. Dũng lên tiếng, giọng khàn đặc cụ Tám. Chuyện này thật sự đã xong chưa? Cụ không trả lời ngay, chỉ lặng lẽ lấy một sợi chỉ đỏ quấn quanh miếng ngọc, miệng lẩm bẩm những câu chú khó hiểu. Ánh sáng từ miếng ngọc dần nhạt đi, nhưng bầu không khí trong phòng vẫn nặng trịch, như thể có thứ gì đó vô hình đang đè nén. Bỗng nhiên, một tiếng gõ cửa vang lên. Tất cả giật thót. 3 người nhìn nhau, tim đập thình thịch. Không ai dám động đậy. Cụ Tám liếc ra ngoài, mắt nheo lại. Đừng mở, nhưng tiếng gõ ngày càng dồn dập hơn. Cộc cộc cộc. Rồi một giọng nói quen thuộc vang lên ngoài cửa. Mở cửa đi, tao lạnh quá. Dũng siết chặt nắm tay. Đó là giọng của Toàn. Không thể nào. Toàn đã bị thiêu rụi ngay trước mắt họ. Lâm nuốt nước bọt, chân lùi lại sát góc tường. Nghĩa vớ lấy con dao cắm gần đó, tay run lên. Tiếng gõ đột ngột dừng lại. Không gian im ắng đến đáng sợ. Lâm khẽ thì thào. Nó đi rồi sao? Dũng thở hắt, nhưng ngay lúc đó, rầm, cánh cửa bật tung. Một luồng gió lạnh ùa vào, đèn dầu phụt tắt. Trong bóng tối, một bóng người đứng lặng lẽ trước cửa. Mùi tới khi nồng nặc bốc lên. Toàn, hắn vẫn còn sống, nhưng không còn là con người nữa. Đôi mắt hắn trống rỗng, miệng ngoác rộng đến tận mang tai, một nụ cười quỷ dị. Cả cơ thể hắn gầy gò, da bám chặt vào xương, sắc tím bầm như xác chết đã thối rữa. Hắn nhấc một chân bước vào. Nghĩa hét lên, lao đến chém một nhát mạnh xuống, nhưng con dao xuyên qua người Toàn mà không hề có chút kháng cự nào. Lâm kinh hoàng lùi lại, tay chân bùn rùn. Nó không phải con người nữa. Cụ Tám giơ tay, rải một nắm bột trắng lên người Toàn. Bất chợt, Toàn gào lên đau đớn, lùi lại một bước. Làn da hắn bắt đầu sùi bọt, bốc khói. Cụ Tám trừng mắt, hắn đã bị quỷ nhập. Muốn kết thúc mọi chuyện, phải đưa hắn về lại mộ. Dũng kinh hãi, nhưng không còn cách nào khác. Nếu để Toàn tồn tại, hắn sẽ trở thành một nỗi ám ảnh kinh hoàng cho cả làng. Cụ Tám vội lấy ra một bọc vải đỏ, bên trong là những lá bùa dán kín. Cụ đưa cho Dũng một tấm bùa, nghiêm giọng.
Đặt nó lên trán thằng Toàn, nó sẽ bị phong ấn tạm thời. Sau đó chúng ta phải lập tức đưa nó về mộ. Dũng run rẩy cầm lấy tấm bùa, nhìn Toàn đang giãy giụa. Hắn phải làm thật nhanh. Lấy hết can đảm, Dũng lao lên, tay cầm bùa áp mạnh vào trán Toàn. Một tiếng thét chói tai vang lên. Toàn gục xuống đất, cơ thể co giật dữ dội. Tấm bùa bắt đầu phát sáng, giữ chặt hắn tại chỗ. Nghĩa và Lâm lập tức xông vào dùng dây trói chặt Toàn lại. Cả ba khiêng hắn lên, chạy thục mạng ra ngoài. Trời đêm u ám, sương mù dày đặc. Cả bọn lao về phía nghĩa địa, nơi cơn ác mộng này bắt đầu. Toàn vẫn đang giãy giụa, nhưng nhờ có lá bùa, hắn chưa thể thoát ra. Khi đến được phần mộ, cụ Tám bảo Dũng đào một hố ngay vị trí cũ. Tay hắn run rẩy nhưng vẫn cố sức xúc từng xẻng đất. Đột nhiên, một tiếng cười vang lên. Toàn ngước đầu nhìn thẳng vào họ, đôi mắt tối sầm lại. Các người nghĩ có thể nhốt tao lại sao? Lá bùa trên trán hắn bốc cháy, từng tàn lửa nhỏ bay lên. Cụ Tám hét lớn, không kịp nữa rồi, mau chôn nó lại. Dũng và Nghĩa vội vàng lấp đất từng xẻng một. Toàn bắt đầu gào rú, cơ thể hắn vặn vẹo không ngừng. Đôi tay hắn cào cấu mặt đất, cố thoát ra. Nhưng khi đất phủ kín lên người hắn, tiếng hét dần tắt. Nghĩa cắm mạnh một thanh gỗ có dán bùa xuống mộ, miệng lẩm bẩm cầu khấn. Một làn khói đen từ mộ bay lên, xoáy tròn rồi biến mất. Gió cũng ngừng thổi. Cả ba ngồi phịch xuống đất thở dốc. Mọi chuyện đã thực sự kết thúc chưa? Cụ Tám tiến lại gần, nhìn chằm chằm xuống mộ. Gương mặt cụ không hề có vẻ nhẹ nhõm. Chúng ta chỉ phong ấn tạm thời. Một ngày nào đó, nếu phong ấn bị phá vỡ, nó sẽ lại trở về. Dũng rùng mình. Đêm đó, cả bốn người lặng lẽ rời khỏi nghĩa địa. Không ai nói với nhau một lời nào, chỉ có ánh trăng mờ nhạt soi xuống phần mộ mới đắp. Ở dưới lớp đất ấy, một đôi mắt vô hình vẫn đang dõi theo họ. Trời hừng sáng, làng vẫn chìm trong màn sương mù dày đặc, u ám hơn thường lệ. Dũng, Nghị Lâm và cụ Tám ngồi trước hiên nhà, ánh mắt thẫn thờ. Đêm qua, họ đã làm mọi cách để phong ấn Toàn, nhưng trong lòng ai cũng có một nỗi bất an khó tả. Cụ Tám nhắm mắt thở dài, giọng cụ trầm hẳn xuống, không ổn rồi. Dũng ngẩng lên, giật mình hỏi. Cụ nói vậy là sao? Cụ Tám rít một hơi thuốc, nhìn về phía xa. Phong ấn chỉ là tạm thời. Nếu oán khí của nó còn quá mạnh, một ngày nào đó nó sẽ thoát ra. Mà tao dám chắc, đêm qua, chúng ta chưa thể diệt tận gốc. Nghĩa dùng mình, lẩm bẩm. Vậy phải làm sao bây giờ? Cụ Tám không trả lời ngay, chỉ lặng lẽ đứng dậy, bước vào trong nhà. Một lát sau, cụ mang ra một cuốn sách cũ kỹ, bìa da đã bong tróc. Cụ lật từng trang, đến một đoạn nào đó thì dừng lại, đưa cho cả nhóm xem. Những dòng chữ Hán cổ hiện lên, cùng hình vẽ về một nghi lễ phong ấn. Lâm nhìn qua hỏi, đây là cái gì? Cụ Tám chậm rãi giải thích. Đây là nghi thức trấn yểm. Muốn diệt quỷ, chúng ta cần phong ấn nó bằng chính máu của người đã đào mộ. Ba người chết sững. Dũng kinh hãi lắc đầu. Không thể nào. Nghĩa mặt tái mét. Nhưng cụ Tám vẫn tiếp tục. Muốn làm điều này chúng ta phải quay lại mộ, dùng bùa chú để đánh thức nó, rồi dùng máu của một trong ba đứa để niêm phong. Nếu không làm vậy, sớm muộn gì nó cũng quay lại. Và lần này không ai cản được nó nữa đâu. Lâm chợt rùng mình. Cậu ta cảm thấy có gì đó không ổn. Nhưng trước ánh mắt nghiêm trọng của cụ Tám, cậu ta không dám lên tiếng. Cuối cùng, cả bốn người chuẩn bị đồ đạc, một lần nữa quay lại nghĩa địa. Trưa hôm đó, trời không một gợn mây. Nghĩa địa vắng lặng đến kỳ lạ. Gió không thổi, không một âm thanh nào vang lên. Bước chân Dũng nặng trĩu khi đi qua những bia mộ lạnh lẽo. Khi đến chỗ ngôi mộ của Toàn, cả ba khựng lại. Trước mắt họ, phần đất mới đắp đêm qua đã bị xới tung. Cả nhóm chết điếng. Nghĩa run rẩy lùi lại. Không thể nào, đêm qua chúng ta vừa chôn xong mà. Cụ Tám không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm xuống hố sâu. Một mùi hôi thối bốc lên, tanh nồng đến mức cả nhóm suýt nôn mửa. Dưới đó, không có xác Toàn. Lâm bật thốt, nó thoát ra rồi. Dũng nắm chặt dao, mắt đỏ ngầu vì sợ hãi. Toàn đã trốn thoát. Điều này có nghĩa là hắn đang ở đâu đó, chờ đợi họ. Cụ Tám nghiến răng, phải tìm ra nó ngay trước khi quá muộn. Nếu để nó lang thang thêm một đêm nữa, nó sẽ không còn là quỷ bình thường nữa đâu. Nghĩa dùng mình hỏi. Ý cụ là sao? Cụ Tám nhìn quanh, giọng nghiêm trọng. Nếu nó hấp thụ đủ oán khí, nó sẽ thành cương thi thực sự. Khi đó, chúng ta không còn cách nào tiêu diệt nó nữa. Không ai nói thêm lời nào. Tất cả đều hiểu, họ chỉ còn một cơ hội duy nhất. Cả nhóm lần theo dấu vết quanh nghĩa địa. Những vệt bùn đất, dấu tay kỳ dị xuất hiện trên nhiều bia mộ khác nhau. Bỗng nhiên từ xa vọng lại một tiếng cười khanh khách, lạnh gáy. Dũng xoay người nhìn về phía rừng tre. Một bóng đen thấp thoáng lướt qua giữa những thân cây,
Lâm nuốt nước bọt, giọng run rẩy. Nó ở đó. Cụ Tám nhanh chóng rút ra một lá bùa, ném xuống đất lẩm bẩm chú ngữ. Lá bùa bùng cháy tạo thành một làn khói trắng bay lên trời. Ngay lập tức, một tiếng rú thất thanh vang lên từ rừng tre. Bóng đen đó đang gào thét trong đau đớn. Không để lỡ cơ hội, cả nhóm lập tức lao vào rừng. Dũng chạy đầu tiên, tim đập liên hồi. Càng vào sâu, không khí càng trở nên nặng nề. Những chiếc lá tre khô giòn vỡ vụn dưới chân họ. Và rồi, họ thấy Toàn. Hắn đang đứng dựa vào một thân cây, đôi mắt đỏ ngầu, máu từ miệng chảy ròng ròng. Nhưng điều kinh khủng hơn cả là trên tay hắn đang nắm chặt một con mèo đen đã bị hắn cắn nát một nửa. Dũng suýt nôn ra nhưng vẫn siết chặt con dao trong tay. Toàn ngước lên nhìn họ, khóe miệng nở một nụ cười ghê rợn. Chúng mày tới rồi sao? Tao chờ mãi. Dũng rùng mình. Hắn không còn là Toàn nữa. Cụ Tám lập tức vẽ một vòng tròn bùa chú xung quanh họ, chặn Toàn lại. Nhưng hắn không hề sợ hãi. Hắn cười phá lên, rồi bất ngờ lao tới. Cả nhóm giật mình lùi lại. Nhưng chỉ trong nháy mắt, Toàn đã vươn tay bóp chặt cổ Nghĩa. Nghĩa vùng vẫy, mặt tím tái. Dũng lao đến, dùng dao chém mạnh vào tay Toàn. Nhưng hắn không hề buông ra, chỉ cười gằn. Lâm hét lên cụ Tám. Làm gì đi? Cụ Tám lật cuốn sách, tay run rẩy. Chỉ còn cách dùng máu để phong ấn. Không chần chừ, cụ cắn mạnh vào ngón tay, nhỏ từng giọt máu xuống đất, miệng lẩm bẩm chú ngữ. Một luồng sáng chói lòa bùng lên. Toàn rú lên đau đớn, buông Nghĩa ra, ôm đầu quằn quại. Dũng không bỏ lỡ cơ hội, giật mạnh tấm bùa trong tay cụ Tám, dán lên trán hắn. Hắn gào thét, cơ thể run bần bật. Rồi dần dần làn da hắn nứt toác, từng mảng thịt cháy đen, rã ra thành tro bụi. Chỉ trong vài giây, Toàn biến mất hoàn toàn. Không còn gì ngoài một làn khói xám bay lên. Cụ Tám thở hắt ra, toàn thân rã rời. Xong rồi. Dũng quỵ xuống, mồ hôi túa ra như tắm. Nghĩa vẫn còn thở dốc, tay ôm cổ, chưa hết bàng hoàng. Gió bắt đầu thổi nhẹ. Rừng tre lại trở nên yên ắng như ban đầu. Màn đêm buông xuống, làng trở lại vẻ tĩnh lặng thường ngày. Nhưng trong lòng Dũng ngơ không một cảm giác mất làng khó tè. Họ đã tiêu diệt Toàn, nhưng không ai cảm thấy nhẹ nhõm. Cụ Tám sau khi thực hiện nghi lễ phong ấn đã kiệt sức. Cụ thở dài, nói với cả nhóm chúng ta phải rời khỏi đây ngay đêm nay. Oán khí của nó chưa tan hết đâu, Dũng không hiểu. Nhưng chẳng phải nó đã hóa thành tro bụi rồi sao? Cụ Tám lắc đầu, giọng trầm xuống. Chỉ là thân xác nó bị hủy diệt. Oán linh của nó vẫn còn tồn tại. Nếu không xử lý triệt để, nó sẽ tìm cách nhập vào ai đó, quay lại báo thù. Một cơn gió lạnh thốc qua. Nghĩa rùng mình. Trong lòng cậu ta bỗng dấy lên một nỗi sợ hãi mơ hồ. Vậy giờ phải làm sao? Cụ Tám nhìn ra xa, nói chậm rãi. Phải tìm ra thứ đã khiến nó hóa quỷ. Lâm nhíu mày không hiểu ý cụ là sao. Cụ Tám nhìn thẳng vào cả ba, ánh mắt nghiêm trọng. Lần đầu tiên khi đào mộ, tụi bay có lấy thứ gì ra khỏi đó không? Cả ba im lặng. Nghĩa liếm môi rồi bất giác sờ tay vào túi áo. Cậu ta cảm thấy một vật cứng, lạnh ngắt trong đó. Một đồng tiền vàng, mồ hôi lạnh túa ra. Nghĩa nhớ rõ đêm đó cậu ta đã lấy nó từ dưới quan tài của Toàn. Khi thấy vàng, lòng tham nổi lên. Cậu ta đã nhét vào túi, nghĩ rằng chỉ là một món đồ vô hại. Bây giờ cậu ta mới hiểu. Mình đã sai. Tay Nghĩa run rẩy lấy đồng tiền ra. Dưới ánh đèn dầu, nó ánh lên sắc vàng chói lóa. Nhưng trên bề mặt có những vệt đen kỳ lạ như thể máu đã khô lại. Cụ Tám nhìn thấy liền biến sắc. Trời ơi, đây chính là thứ đã nguyền rủa nó. Dũng và Lâm nhìn nhau, không ai dám lên tiếng. Cụ Tám giật phát đồng tiền từ tay Nghĩa, quăng mạnh xuống đất, rút ra một tấm bùa, lầm nhầm chú ngữ rồi châm lửa đốt. Nhưng ngọn lửa vừa chạm vào đồng tiền thì lập tức tắt ngấm. Một tiếng rít ghê rợn vang lên từ đâu đó trong bóng tối. Bầu không khí trở nên lạnh buốt. Nghĩa hoảng hốt lùi lại. Lâm nuốt nước bọt, giọng run run. Cái gì vậy? Cụ Tám tái mặt. Nó vẫn còn ở đây. Lời cụ vừa dứt, ngọn đèn dầu trên bàn phụt tắt. Một cơn gió mạnh thốc qua, mang theo một tiếng cười khanh khách đầy ma mị. Bất thình lình, Nghĩa hét lên đau đớn. Cả nhóm giật mình quay lại. Trên tay Nghĩa, đồng tiền vàng đã bám chặt vào da thịt cậu ta, như thể nó đang hút lấy linh hồn cậu. Các đường gân trên cánh tay cậu ta căng lên, tím đen như sắp vỡ tung. Nghĩa gào thét, mắt trợn trừng, toàn thân run rẩy. Dũng hoảng loạn lao đến định kéo đồng tiền ra, nhưng cụ Tám quát lớn. Đừng chạm vào. Nhưng đã quá muộn. Vừa đặt tay lên, Dũng cảm thấy một luồng khí lạnh xộc thẳng vào người, tê buốt đến tận xương tủy. Cậu ta bị hất văng ra sau, đập mạnh vào vách nhà. Lâm kinh hãi nhìn cụ Tám, giọng lắp bắp: Cụ ơi, làm sao bây giờ?
Cụ Tám siết chặt nắm tay, giọng run rẩy, nó đang nhập vào thằng Nghĩa. Ngay lúc đó, Nghĩa dừng hét. Cậu ta đứng bất động giữa nhà, một thứ gì đó đã thay thế cậu ta. Không khí trong phòng trở nên ngột ngạt, nặng nề. Dưới ánh sáng leo lắt, bóng của Nghĩa in trên vách, dài ngoằng, méo mó một cách quỷ dị. Cậu ta chậm rãi ngẩng đầu. Đôi mắt giờ đã đổi màu, là trắng dã không còn tròng đen. Khóe môi nhếch lên thành một nụ cười quái đản. Dũng và Lâm không dám cử động. Nghĩa, hay đúng hơn là thứ đang trú ngụ trong cậu ta, cất giọng khàn khàn. Tao đã nói, tao sẽ quay lại mà. Dũng nổi gai ốc. Cậu ta nhận ra đây chính là giọng của Toàn. Lâm lắp bắp. Không, không thể nào. Cụ Tám không chần chừ nữa. Cụ rút ra một con dao bạc tiến lại gần Nghĩa. Thả nó ra ngay. Nhưng Nghĩa cười phá lên. Giọng cậu ta méo mó, không còn chút nhân tính. Muộn rồi. Linh hồn này giờ thuộc về tao. Nói dứt câu, cậu ta lao tới. Cụ Tám phản xạ nhanh, vung dao lên, nhắm thẳng vào cánh tay Nghĩa. Nhưng không hiểu bằng cách nào, Nghĩa đã tránh được, rồi nhanh như chớp vung tay, đánh mạnh vào người cụ. Cụ Tám bị hất văng ra xa, đập mạnh vào tủ gỗ. Dũng và Lâm hoảng loạn. Lâm vội chạy đến đỡ cụ Tám, trong khi Dũng nghiến răng, lao tới tấn công Nghĩa. Cậu ta giơ dao đâm thẳng vào ngực Nghĩa, nhưng con dao xuyên qua, không có máu. Nghĩa cúi nhìn rồi phá lên cười. Chúng mày không giết được tao đâu. Rồi trong nháy mắt, cậu ta chộp lấy cổ Dũng, siết chặt. Dũng giãy giụa, mắt trợn ngược. Hơi thở cậu ta yếu dần. Cụ Tám ho ra máu, gắng gượng đứng dậy, hét lên với Lâm mau đốt bùa. Đốt nó ngay. Lâm run rẩy rút ra tấm bùa cuối cùng, tay cậu ta ướt đẫm mồ hôi. Cậu ta bật quẹt lửa, châm vào lá bùa, ngọn lửa bùng lên. Ngay lập tức, Nghĩa gào thét thảm thiết, buông Dũng ra, ôm đầu quằn quại. Cụ Tám không bỏ lỡ cơ hội, lảo đảo bước đến, giơ cao con dao bạc, một nhát chém mạnh. Nghĩa gục xuống, tiếng rú thất thanh vang lên, rồi mọi thứ im bặt. Cơ thể Nghĩa nằm im bất động. Dũng ho sặc sụa, thở dốc, nhìn sang cụ Tám. Cụ đã giết nó. Cụ Tám mặt trắng bệch, lắc đầu. Không, nó chưa chết. Lâm nuốt nước bọt, lùi lại một bước, cả ba dán mắt vào cơ thể Nghĩa. Đột nhiên, một tiếng động nhỏ vang lên. Nghĩa từ từ mở mắt, đôi mắt trắng dã, không chút sự sống. Rồi, cậu ta ngồi dậy. Dũng, Lâm và cụ Tám chết sững khi thấy Nghĩa ngồi dậy. Đôi mắt cậu ta trắng dã, khuôn mặt không còn chút thần sắc con người. Cả ba người nín thở, không ai dám nhúc nhích. Một luồng khí lạnh buốt tràn khắp căn nhà. Đột nhiên, Nghĩa bật cười, tiếng cười khàn đục vang vọng như đến từ cõi âm. Dũng siết chặt con dao bạc trong tay, chân cậu ta khẽ run nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Lâm thì đã lùi sát vào góc nhà, hai tay nắm chặt lấy nhau đến mức móng tay bấu vào da thịt tái mét. Cụ Tám khẽ lẩm bẩm một câu thần chú, nhưng giọng cụ ta yếu ớt, rõ ràng đã mất nhiều sức lực. Nghĩa nhìn từng người một, ánh mắt sắc lạnh, không còn chút gì của một con người bình thường. Chúng mày nghĩ có thể giết tao sao? Giọng cậu ta trầm đục, vang vọng khắp căn nhà nhỏ. Dũng nghiến răng, lao tới với con dao bạc, nhưng ngay lập tức, một lực vô hình đẩy cậu ta văng mạnh ra sau, đập mạnh vào vách nhà khiến Dũng choáng váng. Lâm hét lên, quay sang nhìn cụ Tám, nhưng cụ chỉ lắc đầu, ánh mắt đầy tuyệt vọng. Bọn bay đã đào trộm mộ tao, đã lấy đi thứ thuộc về tao, bây giờ tao sẽ lấy lại từng chút một. Nghĩa đứng dậy, bước từng bước chậm rãi nhưng đầy ma mị. Mỗi bước chân của cậu ta vang vọng trong đêm, nặng nề như tiếng bước chân từ địa ngục vọng về. Lâm lúc này gần như không thể cử động, cậu ta run rẩy lùi lại theo phản xạ, nhưng sau lưng đã là bức tường lạnh buốt. Nghĩa dừng lại ngay trước mặt, khuôn mặt nhợt nhạt cúi xuống nhìn thẳng vào mắt Lâm. Tao có nên lấy mạng mày trước không nhỉ? Cậu ta cười khẽ, rồi bất ngờ giơ tay bóp chặt cổ Lâm. Lâm vùng vẫy, mặt cậu ta đỏ bừng, hơi thở dần yếu đi. Cụ Tám lảo đảo đứng dậy, ném một lá bùa về phía Nghĩa, nhưng lá bùa vừa chạm vào người cậu ta liền cháy rực rồi biến mất như chưa từng tồn tại. Cụ Tám hoảng hốt, cụ không ngờ rằng thứ quỷ quái này lại mạnh đến vậy. Bỗng một tiếng nổ lớn vang lên, cánh cửa nhà bật tung, một cơn gió lạnh tràn vào. Nghĩa khựng lại, tay cậu ta nới lỏng. Lâm ho sặc sụa ngã gục xuống sàn. Từ ngoài cửa, một bóng người bước vào, chính là ông Bảy, một thầy Pháp nổi tiếng trong vùng. Ông Bảy không nói gì, chỉ nhìn Nghĩa bằng ánh mắt sắc lạnh. Mày là ai? Linh hồn lang thang nào dám nhập vào người sống? Ông trầm giọng. Nghĩa quay lại, nhìn ông Bảy chằm chằm rồi cười khẽ. Mày nghĩ mày có thể đuổi được tao sao? Không nói thêm lời nào, ông Bảy rút từ trong túi ra một chiếc lọ nhỏ, mở nắp và ngay lập tức một luồng khói trắng bay ra, lan tỏa khắp căn phòng. Nghĩa lập tức hét lên, ôm đầu quằn quại, toàn thân run rẩy. Cơ thể cậu ta co giật,
miệng rít lên từng tiếng ghê rợn. Ông Bảy nhanh chóng lấy một tấm bùa khác, dán thẳng lên trán Nghĩa. Tiếng rít thất thanh vang lên, rồi bất chợt, căn nhà chìm vào một sự tĩnh lặng đến rợn người. Nghĩa đổ gục xuống, bất động. Dũng vội vàng bò dậy, chạy đến lay người bạn mình. Nghĩa, mày có sao không Nghĩa? Nhưng cậu ta không phản ứng. Cụ Tám tiến lại gần, đặt tay lên trán Nghĩa rồi thở dài. Linh hồn nó đã bị quỷ ám quá lâu, nếu không nhanh đưa về làm lễ thanh tẩy, sợ rằng nó sẽ không bao giờ tỉnh lại nữa. Lâm vẫn còn run rẩy, cậu ta nhìn cụ Tám rồi quay sang ông Bảy. Giờ phải làm gì đây? Ông Bảy không trả lời ngay, chỉ cúi xuống kiểm tra đồng tiền vàng vẫn còn rơi trên sàn. Đây chính là nguồn gốc của mọi chuyện. Ông ta nhặt nó lên, cẩn thận bỏ vào một chiếc túi vải màu đỏ. Cái này không thể để ở đây được nữa, tôi sẽ mang đi phong ấn. Còn cậu ta phải đưa về làng ngay trước khi trời sáng. Nếu để quá lâu, e rằng sẽ không cứu kịp. Dũng và Lâm liền dìu Nghĩa đứng dậy, nhưng ngay lúc đó cậu ta lại giật nảy người, mắt mở trừng trừng. Một bàn tay đen sạm, gân guốc bất ngờ thò ra từ sau lưng Nghĩa, chộp lấy cổ Dũng. Một tiếng cười lạnh vang lên khắp căn nhà, khiến tất cả đều chết đứng. Cái thứ quỷ quái kia vẫn chưa chịu rời đi. Dũng cảm nhận được bàn tay lạnh ngắt siết chặt cổ mình. Hơi thở cậu ta đứt quãng, hai chân quỳ sụp xuống nền đất. Lâm hoảng loạn lao tới, nhưng lập tức bị đẩy văng ra xa, đập mạnh vào vách nhà. Ông Bảy cau mày, rút từ trong túi ra một chiếc gương đồng nhỏ, giơ thẳng về phía Nghĩa. Cậu ta gào lên, vùng vẫy dữ dội, nhưng bàn tay đen xì kia vẫn không buông Dũng ra. Ông Bảy niệm chú, chiếc gương đồng bắt đầu phát sáng. Ánh sáng ấy như xuyên thấu vào cơ thể Nghĩa, khiến thứ gì đó trong người cậu ta rít lên giận dữ. Cùng lúc đó, cụ Tám cũng lao tới, vung một nắm muối trắng về phía Nghĩa. Hạt muối chạm vào da thịt cậu ta lập tức bốc khói. Một tiếng thét chói tai vang lên, bàn tay đen xì kia co giật rồi dần dần tan biến vào không khí. Dũng ngã vật xuống, ôm cổ thở hổn hển. Nghĩa ngã quỵ, cơ thể co giật liên hồi, hơi thở gấp gáp như sắp cạn kiệt. Ông Bảy bước đến, đặt tay lên trán cậu ta, đôi mắt đầy thận trọng. Nó vẫn còn bị ám nặng, phải nhanh chóng làm lễ giải trừ, nếu không hậu quả khó lường. Không ai nói thêm lời nào, tất cả nhanh chóng dìu Nghĩa ra ngoài, rời khỏi căn nhà hoang. Trời vẫn tối đen, cơn gió lạnh lùa qua những rặng cây khiến không khí càng thêm u ám. Dũng và Lâm cố gắng bước nhanh, nhưng Nghĩa mỗi lúc một nặng hơn. Cơ thể cậu ta như bị một thế lực nào đó kéo giữ lại. Ông Bảy chậm rãi lôi từ trong tay áo ra một sợi chỉ đỏ, buộc chặt vào cổ tay Nghĩa rồi thì thầm vài câu. Lập tức cơ thể cậu ta nhẹ bẫng, Dũng và Lâm dễ dàng dìu đi tiếp. Đến một ngôi miếu nhỏ ven đường, ông Bảy ra hiệu dừng lại. Cụ Tám thở dài, nhìn vào khuôn mặt tái nhợt của Nghĩa. Phải làm ngay tại đây. Không Bảy gật đầu, chắc là ban đầu nhanh chóng bày biện các vật dụng làm lễ. Một bát nước phép được đặt chính giữa, xung quanh là những tấm bùa vàng rực rỡ. Nghĩa bị đặt ngồi xuống giữa vòng tròn đã rắc sẵn tro bếp và muối trắng. Ông Bảy nhắm mắt, bắt đầu niệm chú. Không khí xung quanh như trùng xuống, cơn gió ban nãy giờ bỗng lặng hẳn. Dũng và Lâm nín thở quan sát. Khi những câu thần chú được đọc lên, cơ thể Nghĩa bất ngờ giật mạnh. Cậu ta ngẩng phắt đầu lên, đôi mắt trắng dã nhìn xoáy vào ông Bảy. Một nụ cười nhếch mép hiện lên trên khuôn mặt vô hồn ấy. Cứ tưởng có thể trục ta ra dễ vậy sao? Giọng nói đó không còn là của Nghĩa nữa, mà là một thứ âm thanh trầm đục, khô khốc, như vọng về từ cõi âm. Ông Bảy vẫn không dừng lại, giọng đọc chú càng lúc càng dồn dập hơn. Nghĩa bắt đầu vùng vẫy, toàn thân cậu ta co giật, những ngón tay bấu chặt xuống nền đất, móng tay gãy rời, máu rỉ ra từng giọt, nhưng cậu ta vẫn cười. Lâm rùng mình, cảm giác sợ hãi lan khắp cơ thể. Dũng lặng lẽ nắm chặt con dao bạc trong tay, sẵn sàng ứng phó. Ông Bảy đột nhiên lấy bát nước phép hắt thẳng vào người Nghĩa. Một tiếng thét ghê rợn vang lên. Toàn thân cậu ta cong giật, da thịt cháy xém, những vệt đen lan rộng trên cổ và cánh tay. Nhưng vẫn chưa hết. Một cánh tay đen xì khác thò ra từ sau lưng Nghĩa, chộp về phía ông Bảy. Không kịp suy nghĩ, Dũng lao tới, dùng con dao bạc đâm mạnh vào cánh tay ấy. Một tiếng rít vang lên, bàn tay quỳ dữ co rúm lại rồi vỡ vụn như tro bụi. Cùng lúc đó, cụ Tám vung tay rắc muối trắng khắp người Nghĩa, miệng liên tục đọc thần chú. Lần này, cơ thể cậu ta bắt đầu run rẩy dữ dội, đôi mắt trợn trừng, miệng há to như muốn hét lên nhưng không phát ra âm thanh nào nữa. Ông Bảy nhanh chóng rút ra một lá bùa lớn, dán thẳng lên trán Nghĩa. Cậu ta giật mạnh một lần cuối cùng rồi đổ gục xuống. Không gian lại chìm vào tĩnh lặng.
chỉ còn tiếng thở dốc của Dũng và Lâm. Ông Bảy thận trọng tiến lại gần, kiểm tra hơi thở của Nghĩa rồi gật đầu. Nó đã thoát, nhưng vẫn còn rất yếu, phải nghỉ ngơi ít nhất vài ngày mới hoàn toàn hồi phục. Cụ Tám vuốt mặt, thở phào nhẹ nhõm. Dũng và Lâm đỡ Nghĩa dậy, lúc này cậu ta đã bất tỉnh nhưng hơi thở đều hơn. Khi mọi chuyện tưởng chừng đã yên, ông Bảy bỗng nhíu mày, ánh mắt dừng lại ở một góc tối bên ngoài miếu. Một bóng đen lướt qua rất nhanh. Chỉ là thoáng qua, nhưng ông ta cảm nhận được một luồng âm khí nặng nề. Lâm vô thức quay đầu nhìn theo, sống lưng lạnh toát. Ông Bảy vẫn đứng yên, mắt nhìn về phía xa, giọng nói trầm xuống. Vẫn chưa xong đâu. Dũng nhìn quanh, cảm giác như có thứ gì đó vẫn đang theo dõi. Không khí xung quanh dù không còn căng thẳng như lúc nãy, nhưng vẫn mang theo sự lạnh lẽo, khó tả. Nghĩa nằm bất động, sắc mặt tái nhợt, hơi thở yếu, nhưng đều. Ông Bảy ra hiệu rời khỏi đây ngay trước khi có chuyện gì khác xảy ra. Trên đường về, không ai nói gì. Lâm chỉ im lặng nhìn thẳng phía trước. Dũng siết chặt bàn tay, cảm giác nhói lên ở vết thương khi nãy bị cào trúng. Ông Bảy vẫn giữ vẻ điềm tĩnh, nhưng ánh mắt ông vẫn thường xuyên hướng ra phía sau, như thể chờ đợi điều gì đó. Khi gần đến cổng làng, gió bất chợt thổi mạnh. Một mùi tanh nồng sộc lên, nặng đến mức ai cũng phải nhăn mặt. Cụ Tám dừng bước, nhíu mày nhìn về phía con đường mòn tối om bên trái. Không gian nơi đó dường như đặc quánh lại, bóng tối sâu hun hút đến mức không thể nhìn thấy gì bên trong. Dũng bất giác lùi lại một bước, cảm giác nguy hiểm rõ ràng đến mức gai ốc trên tay cậu dựng đứng. Tiếng động lạ vang lên từ phía con đường, không giống tiếng côn trùng hay gió lùa qua lá cây, nó như tiếng gì đó trườn bò trên mặt đất, ướt át và nhấp nháp. Ông Bảy bước lên trước, lấy ra một lá bùa màu đỏ, tay siết chặt chuỗi hạt gỗ. Lâm nuốt khan, lòng bàn tay ướt đẫm mồ hôi. Nghĩa vẫn bất tỉnh, hơi thở dồn dập hơn. Một tiếng rít nhỏ vang lên, không rõ từ đâu. Nhưng ngay sau đó là cảm giác áp lực nặng nề đè lên không gian xung quanh. Dũng nghiến răng, cảm thấy một cơn đau nhói trong đầu. Lâm nheo mắt, nhìn thấy một bóng đen vừa lướt qua con đường phía xa. Ông Bảy quăng lá bùa xuống đất, miệng lẩm bẩm câu chú. Lá bùa cháy lên thành ngọn lửa xanh nhạt, ánh sáng phát ra khiến bóng tối xung quanh chao đảo. Một thứ gì đó đang ẩn nấp trong đó, không thể tiến tới nhưng cũng không chịu rời đi. Gió thổi mỗi lúc một mạnh hơn. Tiếng rít lại vang lên, lần này nghe rõ hơn, như ai đó đang cố gắng nói nhưng giọng bị bóp nghẹt. Cụ Tám nhấc một viên gạch bên đường lên, lấy ra một nắm tro rải xuống đất. Gương mặt bà vẫn bình tĩnh, nhưng ánh mắt trở nên nghiêm trọng. Ông Bảy gật đầu, vẽ một đường dài trên mặt đất bằng phấn trắng. Ánh sáng từ vạch phấn le lói trong đêm tối, như một hàng rào vô hình ngăn cách giữa hai bên. Bóng đen trong con đường tối giật mạnh một cái, phát ra tiếng gầm trầm thấp. Một hình dạng mơ hồ dần hiện ra giữa lớp sương mù dày đặc. Đó không còn là một bóng đen vô định nữa, mà có hình dáng, có đường nét. Một gương mặt tái nhợt với đôi mắt đen sâu hắm, mái tóc dài rũ rượi, thân thể gầy gò vặn vẹo như bị bóp méo. Dũng siết chặt nắm tay, tim đập loạn nhịp. Cái thứ đó nhìn chằm chằm về phía họ, miệng mở rộng nhưng không phát ra âm thanh nào. Ông Bảy giữ chặt chuỗi hạt tiến lên thêm một bước. Nó không thể bước qua vạch phấn, nhưng vẫn đứng đó, bất động như một cái bóng đổ trên mặt đất. Lâm nuốt khan, cố gắng không rời mắt khỏi thứ trước mặt. Một lúc sau, bóng đen ấy từ từ lùi lại, biến mất vào khoảng tối thăm thẳm phía sau con đường mòn. Không gian lại chìm vào im lặng. Không ai lên tiếng, nhưng ai cũng hiểu rằng đây chưa phải là kết thúc. Ông Bảy thu lại lá bùa, ánh mắt vẫn không rời khỏi con đường đó. Cụ Tám thở dài, quay sang nhìn Dũng và Lâm. Chúng ta nên đi tiếp, không nên ở đây lâu. Không ai phản đối, tất cả nhanh chóng rời đi, để lại phía sau một khoảng không tối đen và lạnh lẽo. Dũng bước đi, cảm giác sau lưng như có ai đó đang theo dõi. Mỗi bước chân đều nặng nề, dù đoạn đường về không còn xa. Nghĩa vẫn chưa tỉnh, khuôn mặt tái nhợt như mất hết sinh khí. Lâm đi cạnh, ánh mắt liên tục đảo quanh như đang đề phòng điều gì đó. Ông Bảy trầm ngâm, nắm chặt chuỗi hạt trong tay. Vừa đến cổng nhà, một cơn gió mạnh ảo qua, làm cửa gỗ phát ra tiếng kẽo kẹt. Bầu không khí trở nên lạnh hơn bình thường. Cụ Tám bước vào trước, nhanh chóng đóng chặt cửa lại. Không ai nói gì, chỉ nhìn nhau với ánh mắt nặng trĩu. Ông Bảy đặt Nghĩa xuống chiếu, tay kiểm tra mạch đập. Cơ thể Nghĩa lạnh dần, hơi thở mong manh. Ông rút trong túi ra một lá bùa, đặt lên trán cậu ta. Ngay lập tức,
Cơ thể Nghĩa co giật, miệng phát ra tiếng rên rỉ yếu ớt. Lâm nhìn thấy rõ ràng, từ khóe môi Nghĩa chảy ra một dòng nước đen đặc quánh, mùi tanh bốc lên nồng nặc. Cậu ta đột nhiên mở mắt, trong mắt trắng dã, đồng tử co rút. Một tiếng thở hắt mạnh vang lên, toàn thân Nghĩa cứng đờ. Ông Bảy nhanh chóng ấn mạnh vào huyệt giữa trán cậu, miệng lầm nhầm câu chú. Không gian trở nên căng thẳng đến nghẹt thở. Đôi mắt Nghĩa bắt đầu chớp liên tục, cơ thể giật lên như bị một lực vô hình kéo căng. Dũng nuốt khan, không dám rời mắt. Một cái bóng mờ nhạt xuất hiện phía sau Nghĩa, hình dạng méo mó, khuôn mặt nhoài nhoẹt, nhưng có thể thấy rõ đôi mắt đen trũng sâu. Cụ Tám rút ra một nắm tro, rắc xuống đất. Ngay lập tức, bóng đen ấy co rút lại, phát ra một tiếng rít chói tai. Nghĩa há miệng, một dòng khói đen từ trong cổ họng cậu ta trào ra. Căn phòng tối sầm lại trong khoảnh khắc, rồi tất cả trở về yên tĩnh. Nghĩa rũ xuống, hơi thở dần trở nên ổn định. Mọi người thở phào, nhưng không ai dám lơ là. Ông Bảy đứng dậy, ánh mắt nghiêm trọng. Lâm nhíu mày, giọng căng thẳng. Cái thứ đó vẫn chưa rời đi hẳn. Dũng nhìn ra ngoài cửa sổ. Đêm nay trời không trăng, chỉ có bóng tối dày đặc. Bên ngoài không gian yên lặng một cách lạ thường. Ngọn đèn dầu trên bàn chợt rung nhẹ, ánh lửa dao động như có thứ gì đó vừa lướt qua. Một tiếng động nhỏ vang lên từ góc phòng. Mọi ánh mắt lập tức hướng về phía đó. Một cái bóng bóng mờ nhạt chậm rãi hiện lên trên tường, hình dáng giống hệt thứ vừa xuất hiện phía sau Nghĩa. Nó không biến mất mà dần trở nên rõ ràng hơn, như thể đang bước ra từ chính bức tường. Không ai dám cử động. Ông Bảy siết chặt chuỗi hạt, miệng lẩm bẩm một câu chú khác. Ngay khi âm thanh cuối cùng vang lên, bóng đen co lại, gương mặt vặn vẹo méo mó. Nhưng thay vì biến mất, nó lao thẳng về phía Dũng. Một cơn lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Trong khoảnh khắc, cậu cảm nhận được một áp lực vô hình đè lên ngực, hơi thở nghẹn lại. Cụ Tám ném nắm tro cuối cùng về phía cái bóng. Cùng lúc đó, ông Bảy quăng một lá bùa lên trán Dũng. Một luồng khí nóng bùng lên trong người cậu, cơ thể thoát khỏi trạng thái đông cứng. Bóng đen vặn vẹo dữ dội, phát ra âm thanh như tiếng gió rít giữa đêm khuya. Cánh cửa bật tung, một luồng gió mạnh ập vào. Bóng đen lao ra ngoài tan biến vào không khí. Căn phòng chìm vào tĩnh lặng. Ngọn đèn dầu lập lòe, rồi trở lại trạng thái bình thường. Dũng thở hắt ra, tim vẫn còn đập loạn nhịp. Nghĩa nằm yên, khuôn mặt bớt tái nhợt. Ông Bảy thu dọn đồ, ánh mắt trầm tư. Dũng nhìn ra ngoài, bóng tối dày đặc bao trùm khắp nơi. Cơn gió lạnh lùa qua khe cửa, mang theo tiếng xào xạc của những tán cây. Nghĩa vẫn bất động nhưng sắc mặt đã đỡ hơn trước. Ông Bảy đứng dậy, bước tới kiểm tra lại một lần nữa, vẻ mặt không giấu được sự lo lắng. Lâm ngồi xuống,